Bài thơ Con cá vàng, tác giả Phạm Hổ. Con cá vàng bơi nhẹ nhàng trong bể nước, đố ai bơi được như con cá vàng. Các bé cùng đọc lại bài thơ với cô một lần nữa nhé. Bài thơ Con cá vàng, tác giả Phạm Hổ. Con cá vàng bơi nhẹ nhàng trong bể nước, đố ai bơi được như con cá vàng. Các bé hãy like và đăng ký kênh của cô để xem nhiều video hay hơn nữa nhé.